Xin chào mọi người. Chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube Khám phá Hy Lạp. Hôm nay là tiết mục ăn trưa ở Santorini. Mình tính ra quán ăn mà nó hơi đông đúc xíu nên mình ngồi ở đây nhà mình ăn luôn, ngồi khách sạn trên sân thượng khách sạn mình ăn luôn. Mình ăn xong mình trả phòng khách sạn sau chuyến đi tour 4 ngày ở Santorini. Trước khi ăn rửa tay cái. Hôm nay mình có mua mấy món thịt. Đây là mấy xiên thịt gà, mình có mua gà với lại heo. Nó có khoai tây trong đây nữa. Để mình lấy xiên thịt ra trước thôi. Đây. Mình mua 5 xiên. Mình mua 5 xiên thịt thôi. Dĩa thì mình lấy của phòng khách sạn mình cũng có đầy đủ đồ nghề hết. Khoai tây chiên thì mình để đây đi, chút mình ăn sau để che cái camera hết không thấy được. Còn đây là nước sốt. Sốt khá là ngon, gọi là tzatziki, rất là nổi tiếng Hy Lạp. Ok, để mình chụp một tấm hình coi. Cái màu trắng là thịt gà, cái màu nâu nâu đen đen là thịt heo. Mình mua 2 xiên gà và 3 xiên heo. Ở đây là thịt xiên nướng rất nổi tiếng của Hy Lạp. Cái này là đã tẩm ướp rồi nha các bạn. Còn đây là tzatziki, là một loại nước sốt salad rất là nổi tiếng, rất là đặc trưng của Hy Lạp, bao gồm trong đây sữa chua dâu Hy Lạp nè, có dưa leo nè ha, có tỏi và một số cái loại gia vị của Hy Lạp. Đây ăn chung rất là ngon. Còn đây là nước chanh, nhưng mà kiểu vậy như có ga các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ dùng đây. Mời mọi người ăn trưa với mình nha. Trước tiên uống miếng nước. Mọi người nghe âm thanh nha. Đó. Ăn cái này mà uống với cái nước chanh này là đúng bài nha các bạn. Ăn thì các bạn thích thì quẹt vô một xíu. Ở đây có khoai tây nữa. Mua cái này thì người ta kèm khoai tây các bạn. Chỗ thì kèm khoai tây, chỗ thì kèm bánh mì. Tùy chỗ thôi. Chỗ này mình cũng ăn khá là thường xuyên nên mọi người thấy không? Đây khoai tây nè. Mình mua review cho các bạn thôi chứ bình thường mình ăn không có, mình ăn tài ba bóng xiên nít ăn nổi không. Thịt này đã tẩm ướp rồi nha các bạn, nên ăn rất là vừa miệng. Mình đang trên sân thượng của khách sạn của mình. Mình có một cái clip review về khách sạn của mình á, mọi người có nhớ đón xem nha. Khách sạn mình nè, nó không có view biển này nọ đâu, nó chỉ là view ngay thị trấn. Phía sau thì ở xa thì view biển, góc này thì view ra núi. Bên đây thì ngay thị trấn luôn, ngay khu phố đi bộ luôn, rất là tiện. Phòng mình nhỏ gọn thôi, tầm chưa tới 20 mét vuông nhưng mà đầy đủ bàn ủi, máy sấy tóc, rồi có cả trứng gà nữa. Tại thường thì trứng gà là công nghiệp hay là gì đó, nhưng mà chủ khách sạn là quen với mình nên cho mình 4 cái trứng gà ta của vườn của nhà bả nuôi. Thịt này rất là mềm nha bạn.
tùy chỗ bán mà mình sẽ mua gà hay là heo hay là cá heo chả gà. Hôm nay chỗ này mình thường ăn cũng ngon nên mình mua cả hai sẵn review luôn. Bạn thông cảm nha, tại ngồi trên thượng rất là nắng. Bây giờ là 1:30 trưa. Mình không đeo là mình không thấy đường để mình làm gì luôn, tại nắng cháy mặt. Mặc dù mình đang quay vô tường á, để mấy bạn được có coi thấy được cái view ở đằng sau, nhưng mà vẫn nắng, vẫn cháy nắng rất là nhiều. Cái sốt này ngon lắm mấy bạn, gọi là tzatziki. Mình quăng bớt xuống đây đi cho nó gọn. Cái micro nãy giờ hơn cứ nghĩ là quên bấm nút, bấm rồi. Đây là mình thử cái món thịt xiên. Đây, cho mọi người coi cận cảnh luôn. Tên cận cảnh thịt xiên nướng Hy Lạp. Ăn cái này là no chắc tới chiều luôn á. Thịt rất là mềm mấy bạn. Cái này vừa có tí mỡ, kiểu như hơi ba rọi á. Tí mỡ thịt ăn nó ngon lắm, mềm. Ở trên đây thì nó có tí rau mùi nữa, rau mùi của Hy Lạp á. Người ta nướng người ta rắc lên. Cái này mà các bạn uống bia là ngon. Mình giờ mình không uống bia, uống xong giờ chắc mình ngủ luôn. Lại quay clip mà uống bia thì cũng không có hay lắm. Phần ăn của mình tổng cộng là khoảng 5 cái xiên thịt này ha. Trong đó có 2 cái túi khoai tây như vậy, bỏ cùng với xiên thịt á, 2 cái túi như vậy. Một phần salad này thì đâu đó khoảng 350 á, tiền Việt Nam nha bạn. Đâu, tính ra tổng cộng khoảng gần 400.000. Tại vì mua cái này riêng. Chai này thôi là ở đây bán ở mấy cái kiosk bán hai mấy 30.000 á. Siêu thị thì cũng có gần đây mà mình lười đi quá. Trưa đang nắng rồi. Mấy bạn mà ăn vô không quen á, ăn vô mà kiểu không đường không quen á, thì ăn cái này nó hơi khó ăn lúc đầu. Lúc sau ăn thì mới ngon các bạn. Thịt nhiều nơi nó nướng nó sẽ cứng, nhưng mà thịt đây nướng rất là mềm.
Mọi người mà có đi Santorini thấy nhà thờ á sẽ biết là ở đâu liền. Khách sạn này khách sạn quen của mình. Mình được ưu tiên. Bình thường là check in 12 giờ, nhưng mà mình check in là 8 rưỡi sáng. Check out cũng là khoảng 11 12 giờ, nhưng mà mình check out 3 giờ. Dưới phòng nãy mình có muỗng mà quên lấy muỗng lên. Cái series ở Santorini này mình có mấy cái clip đó, 3-4 clip, 4-5 clip gì đó mình không nhớ nữa, mình quay nhiều. Tại vì mình đi dẫn khách á, mình tranh thủ cái thời gian nào mà mình rảnh á, mình chạy đi quay. Tại vì còn phải lo cho khách nữa. Với lại mấy thời gian mà khách nghỉ ngơi hay gì đó, khách về khách sạn nghỉ ngơi, hoặc là cái thời gian mình đã trả khách rồi thì mình đi quay tiếp, xong rồi mình về sau. Mấy bạn chưa biết thì mình nói khách mà là mình làm du lịch nha mấy bạn, mình dẫn tour cho khách á, chứ mình tổ chức tour cho mấy người Việt mình á, ở các nơi trên thế giới đến Hy Lạp. Mấy bạn có cần gì tour á thì hãy liên hệ mình. Thông tin của mình á mình có để ở phần mô tả bên dưới video nè, các bạn click vào đó liên hệ với mình nha. Mấy bạn vui lòng inbox trên Facebook mình bằng cái nick chính giúp mình nha, tại vì mình sẽ không trả lời những cái nick mà nick trắng, nick không có thông tin nha. Đó, mình xin lỗi về điều đó, tại vì nhiều người quá hỏi mình, chỉ là mình chấp nhận người ta dọ giá, nhưng mà ít nhất mình cũng phải được tôn trọng, tại vì thông tin mình cũng rất rõ ràng, thông tin của người ta mình cũng phải cần nên rõ ràng để mình biết đang nói chuyện với ai. Chứ lấy một cái nick mà nick trắng ra không có hình ảnh gì hết thì mình cũng hơi khó nói chuyện, nên xin phép mình không trả lời những cái nick như Facebook như vậy nha. Ok, mình thì mình đã no rồi đó, mình ăn từ từ thôi, mất công ngồi lâu các bạn sẽ coi thằng này nó ăn cái gì mà có mấy xiên mà ăn lâu quá. Tại mình ăn chủ yếu là ba ống xiên là no rồi, mà này còn thêm 1,5 xiên nữa, còn nguyên hộp này nữa, còn khoai tây chắc mình ăn không nổi rồi. Ok, mình review mọi người xem vậy thôi. Nếu mọi người thích video thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Hẹn mọi người những video tiếp theo. Nếu mọi người có nhu cầu về du lịch Hy Lạp thì có thể liên hệ mình cung cấp tất cả dịch vụ về du lịch tại Hy Lạp. Ok, chào tạm biệt mọi người, cảm ơn mọi người rất nhiều.